Xin chào các bạn đã quay lại kênh Tự động A. Trong video trước chúng ta đã tìm hiểu đồng hồ đo năng lượng qua 5V tần số dòng AVS-19N. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu dòng VAF-16-M1. Bây giờ chúng ta vào phần thứ nhất là thông số kỹ thuật. Tính năng là hiển thị riêng biệt cho hiển thị ampe. Hệ thống dây là 3 pha 4 giây, 3 pha 3 giây, 1 pha 2 giây. Trình tự pha được hiển thị bởi đèn LED. Ngã vào điện áp. Điện áp pha là từ 30 đến 300V AC. Điện áp dây là từ 50 đến 520V AC. Còn dòng nó vào chúng ta có thể chọn từ biến dòng là từ 5 đến 9999 ampe. Tần số là từ 45 đến 65 Hz. Hiển thị thông số là điện áp dây, điện áp pha và giá trị trung bình. Dòng ampe tất cả các pha, ampe trung bình, hệ thống tần số. Trình tự pha hiển thị bằng đèn LED. Dòng này có truyền thông Modbus RS485, độ chính xác là 0.5, nguồn cấp là 100 đến 270V AC. Hiển thị 3 số, 6 hàng, mà phím thì có 4 phím, phím cuộn, phím set, phím mũi tên lên, phím tên xuống. Hiển thị đèn LED, hiển thị ampe, kiloampe, trung bình, trình tự pha, điện áp dây, điện áp pha và tần số. Kích thước là 96x96. Phần thứ hai là thao tác trên phím cài đặt. Để vào chế độ thiết lập thông số, chúng ta nhấn đồng thời phím set và phím tên lên. Còn trong cái chế độ mà vận hành thì để thay đổi số trang, chúng ta nhấn lên hoặc phím xuống. Trong chế độ thiết lập thông số dùng để tăng giảm giá trị. Còn phím set để thiết lập giá trị thông số và lưu giá trị và thoát khỏi chương trình cài đặt. Phím cuộn và phím giữ. Khi chúng ta nhấn phím mũi tên chọn, nó hiển thị RAW là nó đang chạy chế độ tự động, thì nó sẽ tự động chuyển đổi thành thái trang. Còn khi chúng ta nhấn phím tên tròn, nó hiển thị chữ HO, tức là chạy chế độ Tây, thì chúng ta phải nhấn để thay đổi trạng thái trang. Tiếp theo chúng ta vào phần thứ ba là hiển thị thông số. Pha 2 giây thì nó hiển thị là dòng, điện áp và tần số. Còn hệ thống 3 pha 4 giây thì hiển thị 4 trang, điện áp dây, điện áp pha, tần số và giá trị trung bình. Còn hệ thống 3 pha 3 giây thì 3 trang, điện áp dây, tần số và giá trị trung bình. Phần thứ tư là sơ đồ dây. Thì dòng này chúng ta có thể chọn 3 kiểu kết nối. Thứ nhất là 3 pha 4 giây, dùng 3 city kết nối sẽ như sơ đồ. Hệ thống 3 pha 3 giây thì không có dây nớt. Hệ thống 1 pha 2 giây thì chúng ta dùng một biến dòng. Phần thứ 5 là thiết lập thông số truyền thông RS485. Thì chúng ta nhấn đồng thời phím set và phím mũi tên lên cho đến khi nào hiển thị pass. Chúng ta cài 19. Nhấn set nó ra hiển thị cái tỷ lệ biến dòng. Chúng ta chọn cái giá trị biến dòng mà chúng ta dùng. Nhấn phím set nó ra cái hệ thống dây, thì chúng ta chọn 3 pha 3 giây, 3 pha 4 giây, 1 pha 2 giây tùy theo cái hệ thống của chúng ta, và nhấn phím set để lưu và thoát khỏi chương trình. Tiếp theo, nếu chúng ta có dùng truyền thông thì chúng ta thiết lập thông số truyền thông, thì chúng ta cũng nhấn đồng thời phím set và phím mũi tên lên cho đến khi nào hiển thị pass. Nhập 35, ra set, chọn nhập cái địa chỉ, nhấn set ra tốc độ truyền, nhấn set ra cái bit chẳng lẻ, nhấn set ra đọc giá trị thanh ghi, nhấn set là loại dữ liệu, và nhấn set là delay. Sau đó nhấn set để lưu và thoát khỏi chương trình cài đặt. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt trên thiết bị. Để vào thông số cài đặt, chúng ta nhấn và giữ đồng thời phím set và phím tên lên cho đến khi nào hiển thị pass. Cài 19. Nhấn set, tỷ lệ city chúng ta chọn là 50. Nhấn set. Ra hệ thống dây. Ở đây có 1 pha 2 giây, 3 pha 3 giây, 3 pha 4 giây, chúng ta chọn 1 pha 2 giây. Nhấn set để lưu và thoát khỏi chương trình cài đặt. Hiện tại là cái tải chúng ta không có dùng tải, cho nên hàng đầu tiên đang là 0. Điện áp là 225V, tần số là 50 Hz. Bây giờ chúng ta thiết lập cấu hình cho truyền thông RS485.
Chúng ta cũng nhấn và giữ đồng thời phím Set và phím mũi tên lên cho đến khi nào hiển thị Pass. Chúng ta cài là 35. Nhấn Set ra địa chỉ, nhấn Set ra tốc độ truyền, mà bit chẳng lẻ, đọc giá trị thanh ghi, đầu dữ liệu, thời gian được trễ. Chúng ta nhấn Set để lưu và thoát khỏi chương trình cài đặt. Video đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.